Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu Tổng Công ty Hàng không Việt Nam và các công ty cổ phần hàng không gồm Pacific Airlines, Vietjet, Bamboo Airways và Viettravel Airlines dừng bán vé trên các đường bay nội địa cho đến khi có thông báo mới. Như vậy, đây là lần thứ hai trong vòng 2 tháng 8 và tháng 9, Cục Hàng không Việt Nam tuyết còi các hãng hàng không dừng mở bán vé máy bay trên đường bay nội địa. Tổng Công ty Hàng không Việt Nam và các hãng hàng không Việt Nam đã bàn thảo xây dựng chương trình hành lang xanh trong ngành hàng không với mục tiêu đảm bảo an toàn phòng chống dịch Covid-19 tại các cảng hàng không để sớm khôi phục mạng bay nội địa và tiến tới mở cửa các đường bay quốc tế.